thì gắn liền với câu chuyện sự chung thủy tấm lòng sắc son mặt hồng của cô dâu và chú rể đó là để cho buổi sáng ngày hôm nay. Tiếp theo đó chính là rượu trà là mở đầu câu chuyện theo truyền thống phong tục của ông cha ta từ trước đến nay.